chào các bạn. Hôm nay tôi sẽ đọc cho các bạn bài cây vàng của lớp học. Trước bên cửa lớp học có cây vàng già, tán lá xiển ra như gô thanh mưa. Bạn ghé cửa lớp nghe cô giảng bài mỗi buổi sớm mai, quên ngày mưa nắng. Cuối tuần lớp vắng, không thấy tiếng cô, không bạn vui đùa, tán bạn ngơ ngác. Thứ hai trở lại, lớp học tưng bừng, tán xanh vui mừng. Vẫy chào các bạn. Cây bàng và lớp học có cây, chữ bên cửa lớp học có cây bàng già, tán lá xìa ra như gô xanh mướt. Bàng ghé cửa lớp nghe cô giảng bài mỗi buổi sớm mai, quên ngày mưa nắng. Cuối tuần lớp vắng, không thấy tiếng cô, không bạn vui đùa, tán bàng ngơ ngác. Thứ hai trở lại, lớp học tưng bừng.